túi đây này trình để kia để ngoài đường. Cái túi đây này, cái túi không, túi không mang. trước đây anh thấy mình để cái túi gì ở kia mà đen đen. Không rồi. Cầm tiền này. Chưa đến chỗ ngắn. Ôi thế thôi. Được rồi, đúng gì, nửa mét được rồi. Kéo. Cơ nhật đây là đây chịu lực. Vào dây chịu lực đây này, dây trắng. Alo anh. Cái này nó bắt nó bắt vào đây nữa, nó giữ cái này nữa. Đây bây giờ xuyên vào đây đi. Thôi em cứ lấy những cái đấy Đấy, để bắt vào gửi cái- công ty hết, em chỉ làm những cái đơn giản. Em biết rồi. Thôi em cứ lấy 4 loại đơn giản Để đi xuống một đất khi rồi. thôi. Để hẳn xuống đất. Để xuống đất ạ. Để xuống đất cho nó dễ. Vâng. Dễ hẳn lên. Vâng. Ngờ linh hết, còn cho đơn giản, còn tất cả những thứ khác em Bên này, Bên bên này này. nhé, bên này. Bên này. Vâng nhé. Đây cái này. Nó có cái lót. Cắt đây đâu? Đây nhá. Siết. Đấy, nó siết vào đây là dưới Không, này. cái này Đấy, nó anh siết vào ra đây. tí. Rồi em biết rồi, đây dài tới đây rồi. Có hai cái siết. Hưng à, ơi Hưng à. Nghĩa là cái này cắt siết sẵn vào đây, cái này nó vào chỗ này. Em cứ hỏi. Thôi được rồi, được rồi. Anh để nguyên. Ừ. Chọc nó sắt vào dưới gầm. Cái này tiếp tục tí. Ừ. Được cái. Không, cái chỗ đấy là ngày xưa là cái chi lấy ở cái chỗ nhà xuất bản giáo dục ở chỗ đường Hàn Thuyên đấy em. Em muốn mua sách cấp 1, cấp 2 à? Giờ ui lên Lý Thường Kiệt có mà đây, cái nhà sách ở chỗ Lý Thường Kiệt. Thế cái đấy thì ở bên nhà xuất bản giáo dục nó có đây, có nhiều em ạ. Nhà xuất bản giáo dục ở phố search trên Google là ra cái phố Hàn Thuyên ấy, ở trên đấy nó bán buôn. Chỗ đường hình như là đường Hàn Thuyên hay Rồi sao? thả vào đây cho nó chặt. Để anh xem anh còn cái số của cái bà đấy không, để anh hỏi anh. Ngày xưa Thiên nó cho cái số là Thiên Không cần chắc là thì hồi đấy nó mắc cái đấy Có cái đấy nó chắc. nó tuột ra đấy. Nhưng mà hình như Cá của nó số cứng. nhiều gì. Để anh xem còn số không, anh nhắn cho em nhé, cho em hỏi. Live stream à? Vâng. Vì sau này anh em nào khác đi làm dễ dàng. Vào kênh khá bảnh.com Đâu giờ Cà Mau để đi anh em là Cà Mau để rồi. tìm tài liệu. Anh bảo này anh không có cái số nhưng mà cái này dễ lắm, mình lên Cái đấy bỏ sau cũng được. Vào Rồi, phải cài vào cái này thì ra. Sau đi. Vào. Bỏ sau. Đấy, ở trước đó không cho nợ đâu, không còn không bao giờ cho nợ. Từ xưa tức là nhầm một thùng thì giảm luôn tiền một thùng, nhầm 2 thùng giảm tiền 2 thùng. Đấy, chứ nó không Cắt bẹ cái này. anh nhớ ngày xưa mà Có cái đấy cứ để đấy, sau này còn dùng cắt đi nó ngắn. có chứ, Dùng để đâu. Cứ để. Không Cứ để đi. Thông thường là sẽ ra Sau này mất gì gần 30%, 25 30 gì đấy xong nó trừ luôn tùy theo đó. Đấy. Nhưng mà em phải giả tiền gốc luôn cho nó.
Đấy, ví dụ chứ nó không chân nợ. Đây, Không chân nợ, kìm không cho giả tức tạo. vỏ. Còn cái Tức chỗ vỏ. anh Thiên Thủy quen Cứ không? dùng cái đầu to này trước này, tước cái vỏ. Cái bà đấy có thể nợ được nhưng mà Tước cũng ít một. khó nào, ít. Cứ thử hỏi rằng là chị cắt thì nó nhận biết những người mà nhập từ sách nợ thế nào đấy. Còn cái đấy anh không biết, chỉ có mỗi một lần anh lấy cho bên hồi mà bán ở tập thể thư viện ấy thì anh lên chỗ nhà xuất bản giáo dục anh lấy thì là nó không trả tiền luôn. Còn Thiên thì mất cho một cái bà mà Không làm phát to To, dài được à? to dài là không, khó rút lắm, khó rút này. Nó trơn ở trong đầu trơn. Cứ ít một này. thì anh không biết cái bà Cẩn thận Thiên. đúng không? Thế còn nhà xuất bản giáo dục là nó chạy khẩu phần trăm. Quẹt. Đi siết lại. Xong em đặt tiền đưa cho nó và không được trả làm. Đấy. Đấy. Có vẻ hơi ngắn. Đấy nhá. Dày.